Nam Mô A Di Đà Phật. Phật thuyết Đại thừa Vô Lượng Thọ Trang Nghiêm Thanh Tịnh Bình Đẳng Giác Kinh, tập 180. Người giảng Lão Hòa Thượng Tịnh Không. Trong bổn kinh này, Thế Tôn nói: hằng vị bố thí, trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định, trí tuệ, lục độ, chi hạnh, giáo hóa, an lập chúng sanh. Trong câu nói này, ba loại bố thí đều đầy đủ viên mãn. Chúng ta muốn học Phật, đặc biệt là học A Di Đà Phật, bạn không hiểu được đạo lý này thì làm sao được? Bạn không thật làm thì làm sao có thể thành công? Ý nghĩa của bố thí hiểu được rồi. Trì giới cũng là bố thí. Trì giới là thuộc về vô úy bố thí. Trên thực tế, trong mỗi điều mục, ba loại bố thí này đều đầy đủ viên mãn. Trong ba loại có nặng nhẹ khác nhau. Trì giới trong ba loại bố thí nghiêng nặng ở vô úy bố thí. Trì giới là thủ pháp. Thủ pháp khiến người sanh tâm hoan hỷ. Đây chính là lìa khỏi lo sợ. Bạn không thủ pháp, người ta xem thấy bạn lo sợ. Xem thấy bạn thì khiếp sợ. Bạn làm việc, mọi thứ đều tuân thủ pháp luật, người ta sẽ an tâm đối với bạn. Bạn nghĩ xem, đây chính là thuộc về vô úy bố thí. Chúng ta đi trên đường, gặp vỏ trái cây, thí dụ như vỏ chuối, người ta không cẩn thận đạp lên sẽ té ngã. Bạn nhặt nó đem bỏ vào thùng rác. Đây thuộc về vô úy bố thí. Trên đường có một cục đá, nếu người đạp lên sẽ bị tổn thương, bạn nhặt nó bỏ qua bên lề đường, cũng là thuộc về vô úy bố thí. Chúng ta dùng lao lực của chúng ta mà làm. Cái lao lực này, thân thể là nội tài, thuộc về tài bố thí. Bạn có thể phân biệt lợi hại. Đây là thuộc về pháp bố thí. Ngay trong cuộc sống thường ngày, từng ly từng tí, bạn nghĩ xem có thứ nào không phải là đang tu bố thí? Đây gọi là hành Bồ Tát đạo. Vui ở ngay trong đó. Con người cả đời trải qua được an vui hạnh phúc mỹ mãn. Vì sao vậy? Trên kinh điển ngày ngày nói cho chúng ta nghe, tích công bồi đức. Chúng ta chân thật làm được. Ngày ngày đều đang làm, mỗi giờ mỗi phút đang làm, đều đang làm những việc lợi ích cho tất cả chúng sanh. Khen ngợi người khác, quyết định không hủy bán người khác. Bạn liền sống trong thế giới khen ngợi.
ác khẩu, hủy bán. Không chỉ trong giới luật của nhà Phật nghiêm cấm. Các vị xem qua trong Kinh Cô-rang cũng nghiêm cấm. Trong Thánh Kinh của Thiên Chúa Giáo, Kitô giáo đều nghiêm cấm. Bao gồm tất cả trong kinh điển tôn giáo thảy đều nghiêm cấm. Đó không phải là việc tốt. Khi chúng ta giảng Đại Kinh, nhắc nhở qua các vị, không chỉ là hành vi phải thiện, ý niệm càng phải thiện. Trong Thập Thiện Nghiệp Đạo Kinh, Phật dạy chúng ta Bồ Tát có một pháp có thể đoạn tất cả khổ thế gian. Chúng ta nghe được câu nói này, có cảm xúc gì không? Nếu như chính mình cảm giác được thế gian này quá khổ, một lòng một dạ muốn thoát ly, vậy Phật nói ra câu nói này, chúng ta sẽ đặc biệt lưu ý. Tất cả thế gian là nói 6 cõi luân hồi, là nói 10 pháp giới. Bồ Tát có một pháp, cái pháp này diệu, cực diệu. Phật nói ra rồi, chính là ngày đêm thường niệm, tư duy quán sát thiện pháp. Thiện pháp đó là xuyên suốt. Cái ý này là nói ngày đêm không thể gián đoạn. Ngày đêm thường niệm thiện pháp, tâm của bạn liền thiện. Nhất định phải bồi dưỡng tâm thuần thiện. Tư duy thiện pháp, tư tưởng của bạn thiện, quán sát thiện pháp, hành vi của bạn thiện, ngôn hạnh thiện. Thiện pháp là gì? Chính là thập thiện nghiệp đạo. Bạn xem, nói được rất cụ thể. Lại có một câu nói dặn bảo rất là quan trọng: không để chút bất thiện xen tạp. Câu nói này vô cùng quan trọng. Chúng ta ngày nay cho dù là thường tư duy quán sát thiện pháp, vẫn là có bất thiện xen tạp ở trong. Cho nên thiện pháp của chúng ta tu không thành công. Trong thiện pháp xen tạp bất thiện ở trong đó thì tu không thành công. Quả báo thù thắng của chúng ta không thể hiện tiền. Cần phải làm đến quyết định không xen tạp chút gì bất thiện. Nhân thiện, duyên thiện, quả thiện thì thành tựu. Có loại điều kiện này, phát nguyện cầu sanh tịnh độ, chắc chắn được sanh. Vì sao vậy? Thế giới Tây Phương Cực Lạc là nơi các bậc thượng thiện câu hội về ở một nơi. Bạn có tư cách rồi.
bạn là người thượng thiện của thế gian này. Thượng thiện chính là chắc chắn không có chút nào bất thiện xen tạp. Con người này là thượng thiện. Bạn là đủ điều kiện của thế giới Tây Phương Cực Lạc. Làm gì có lý nào mà không giảng sanh thành Phật chứ? Những lời giáo giới này chúng ta nhất định phải ghi nhớ. Thường hay ghi nhớ, y giáo phụng hành đều là thuộc về trì giới. Đây là trong trì giới quan trọng hơn bất cứ thứ gì. Đây là viên mãn đại giới. Chỉ cần làm được cái điều này, nhà Phật thường nói 3.000 oai nghi, 8 vạn tế hạnh, bạn thấy đều đầy đủ rồi. Cần gì phải ngày ngày phải phản tỉnh từng giới đều, ngày ngày đi học tập, thấy đều viên mãn rồi. Chân thật nắm được tổng cương lĩnh. Nhẫn nhục, trên Kinh Kim Cang nói rất hay. Tất cả pháp đắc thành ư nhẫn. Thành tựu lớn thì phải có nhẫn nại lớn, thành tựu nhỏ thì có nhẫn nại nhỏ. Không có nhẫn nại thì làm gì có thành tựu. Chúng ta ở ngay trong cuộc sống thường ngày phải thường hay phản tỉnh, thường hay kiểm điểm. Việc nhỏ đều không chịu nhẫn, đều muốn tùy thuận theo tập khí của chính mình. Loại người này sẽ không có thành tựu. Ở ngay trong cuộc sống thường ngày, việc nhỏ không thể nêu ra hết. Cho nên thường hay nói mọi việc đều phải nhường nhịn. Nhường nhịn cái đầu tiên là đối với chính mình, kế đến là đối với người khác. Không thể nhẫn nhường đối với chính mình, đương nhiên không thể làm đối với người khác. Tinh tấn là cầu tiến bộ. Tiến bộ cần phải chuyên nhất. Học đạo gọi là một môn thâm nhập, trường kỳ huân tu. Đây mới có thể là tinh tấn. Thiền định là trong tâm chính mình đích thực có chủ tể, quyết không thể bị ngoại duyên dao động. Nhất là vào xã hội hiện tại, người gây chuyện sanh sự nhiều, người rắp tâm phá hoại nhiều. Trong ngạn ngữ thường nói việc tốt nhiều dày dò, là một việc tốt, lợi ích chúng sanh, lợi ích xã hội. Thế nhưng có rất nhiều chướng ngại, đố kỵ. Không hy vọng sự việc này bạn làm được thành công. Chúng ta chính mình phải có sức định, phải có trí tuệ.
con đường này đi không thông, còn có đường khác. Ta không nhất định phải kiên trì đi một con đường này. Người xưa chúng ta gọi là mọi đường đại lộ đều thông Trường An. Thủ đô của triều nhà Đường là ở Trường An. Không nhất định phải đi con đường này. Con đường này đi không thông, ta liền quẹo vào con đường khác. Nhất định có thể đi đến. Chắc chắn không bị người dao động. Chắc chắn không thoái chuyển. Phải có trí tuệ, có thể ứng biến. Luôn phải đạt đến mục tiêu của chính mình. Đoạn ác hành thiện, chuyển mê thành ngộ, cầu sanh tịnh độ. Chính mình chân thật nắm chắc. Cho nên chính mình phải lập ước với chính mình, quyết định phải làm người thiện, không nên làm người ác. Quyết định phải tuân thủ giáo huấn của Phật Bồ Tát. Đối với người, quyết định phải xả tài, phải xả pháp. Bồ Tát đạo chắc chắn là tài thí, pháp thí. Không có tiền, tôi vừa rồi mới nói, không cần phải có tiền. Bố thí không nhất định phải dùng tiền. Không có tiền cũng có thể tu bố thí. Làm công quả ở cái đạo tràng này là bố thí. Công đức còn thù thắng hơn so với dùng tiền để bố thí. Vì sao vậy? Tiền là vật ngoài thân, là ngoại tài bố thí. Chúng ta ở nơi đây làm công quả một ngày là nội tài bố thí. Phước báo của nội tài bố thí siêu vượt ngoại tài. Vừa rồi tôi nói rồi, trên đường đi có một cục đá, bạn nhặt nó bỏ qua bên đường. Đây là nội tài bố thí. Cho nên tùy lúc tùy nơi, tất cả việc có lợi ích đại chúng, chúng ta thuận tay mà làm, đều là tu tài bố thí. Tài bố thí, pháp bố thí, vô úy bố thí, toàn ở trong đó. Bạn chịu phát tâm vì người khác phục vụ, cái phát tâm này chính là trí tuệ, chính là thuộc về pháp bố thí. Hành vi của bạn chính là tài bố thí, hiệu quả là vô úy bố thí. Cho nên nhắc đến bố thí, mọi người việc thứ nhất chính là nghĩ đến tôi không có tiền. Cách nghĩ của bạn hoàn toàn sai rồi. Người không có tiền tu bố thí còn tu được lớn hơn so với người có tiền. Vì sao vậy? Tâm của bạn chân thành. Người có tiền bố thí, cái tâm đó chưa chắc chân thành. Tiền của họ quá nhiều, xả một chút cũng không hề gì. Một lông của 9 trâu. Mỗi ngày chính mình kiếm được chút tiền công, kiếm được 10 mấy đồng, gặp được người khác có cấp nạn, hoàn toàn mang ra bố thí. Cái phước báo này thật to lớn. Đây là đem toàn bộ tài vật của họ thảy đều hiến tặng giúp đỡ người khác. Cho nên chúng ta tỉ mỉ quan sát cái thế gian này. Việc này thường nói vạn pháp giai không,
nhân quả bất không. Nhân quả chuyển biến bất không, tiếp nối bất không, tuần hoàn bất không. Ở trong đây xem thấy, ngay đời này đại phú đại quý, đời sau có thể biến thành bần cùng. Ngay đời này người bần cùng, đời sau có thể biến thành đại phú đại quý. Phong thủy luân lưu chuyển. Chuyển thế nào vậy? Trong đây có đạo lý của nhân quả, đều là ở hiểu được bố thí, thành tâm thành ý mà bố thí, giúp đỡ xã hội, giúp đỡ tất cả chúng sanh khổ nạn. Chúng ta ngày nay ở đây xem thấy được Hứa Triết. Các vị mọi người đều xem thấy cả đời bà tu 3 loại bố thí. Hiện tại bà niệm A Di Đà Phật cầu sanh thế giới cực lạc rồi. Nếu bà không sanh thế giới cực lạc, tôi phán đoán bà đời sau làm vua trời, không phải vua người. Phú quý nhân gian đối với bà thật quá nhỏ. Không phải quả báo của bà. Quả báo của bà siêu vượt quá nhiều, quá lớn. Đời sau sẽ làm vua trời. Bà ngay trong đời này, tài thí, pháp thí, vô úy bố thí, mỗi niệm đều không quên. Trên Thập Thiện Nghiệp Đạo Kinh, cái đoạn khai thị này, bà hoàn toàn làm được. Đích thực ngày đêm thường niệm, tư duy, quán sát thiện pháp, đích thực làm được. Không để chút nào bất thiện xen tạp, bà hoàn toàn làm được rồi. Đây là tấm gương của chúng ta. Chúng ta phải nên học tập với bà. Hai câu kệ tụng sau cùng: xuất sanh chúng thiện căn, thành tựu bồ đề quả. Ngay trong tất cả bố thí, cái bố thí này là tối cực cứu cánh, bố thí vô thượng. Hai câu này, câu thứ nhất là nhân, câu thứ hai là quả. Chú trọng ở câu thứ nhất. Làm thế nào giúp tất cả chúng sanh? Xuất sanh chúng thiện căn. Chúng là nhiều. Chúng ta nghĩ xem, chúng ta làm không được. Làm không được nguyên nhân ở chỗ nào? Chưa phát hiện được thiện căn của chính chúng ta. Chúng ta làm sao giúp đỡ người khác xuất sanh chúng thiện căn? Lời nói này liền nói quay trở lại, độ người trước phải độ chính mình. Chính mình độ chính mình còn không độ được, làm sao bạn có thể giúp được người khác? Giúp đỡ người khác, người ta cũng không chịu tin tưởng. Người ta nói bạn là giả. Bạn hảo ý giúp người khác, người ta trái lại muốn hỏi bạn: tại vì sao anh tốt quá đối với tôi vậy? Anh có ý đồ gì vậy? Sự việc này chúng ta gặp phải rất nhiều. Nghĩ lại, tại vì sao vậy? Chính mình làm được không tốt,
để người ta không tin tưởng. Là một chút việc tốt, người khác vẫn hoài nghi. Có thể thấy được bản thân nhất định phải làm tốt. Đây là Phật Pháp thường nói, độ người nhất định trước phải độ chính mình. Chân thật phải làm đến học vi nhân sư, hành vi thế phạm. Sau đó bạn khuyên bảo người khác, người ta tin tưởng, người ta chịu tiếp nhận. Cho nên chính mình đích thực phải thường giữ tâm tốt, nói lời hay, làm việc tốt, làm người tốt. Cái 4 tốt này chúng ta đề xướng rất nhiều năm rồi. Thường hay dùng 4 tốt để khuyên người, cũng dùng 4 tốt khích lệ chính mình. Giữ tâm tốt. Cái gì là tâm tốt? Tâm chân thành là tâm tốt. Chắc chắn không lừa dối người khác. Người khác lừa dối ta thì được, ta quyết định không được lừa dối người. Người khác sợ mọi người biết quyền riêng tư của bạn. Người học Phật chúng ta không sợ. Học Phật thì sao? Không có riêng tư, vô ngã vô tư. Bạn còn sợ cái gì? Người thông thường sợ nhất là tiền tài, không để cho người khác biết. Gửi tiền ngân hàng không dám cho người khác biết. Chương mục ngân hàng của chúng ta ai cũng đều có thể xem qua. Khi tôi ở Hoa Kỳ, khi chương mục ngân hàng vừa gửi đến, người khác liền đem nó mở ra. Sau khi người khác xem rồi mới mang đến cho tôi. Rất tốt. Mọi người đều xem qua, đều tốt, đều có thể an tâm. Tiền của tôi mọi người dùng, tôi chính mình trước giờ chưa từng dùng qua một xu. Có gì đáng để che giấu? Chân thành quan trọng. Đối người, đối việc, đối vật, một mảng chân thành. Chúng ta cảm ứng với Phật Bồ Tát. Hư ngụy là cảm ứng với ma quỷ. Ma quỷ đều là hư ngụy, đều là không thành thật. Chúng ta học Phật phải từ chỗ này mà học. Bao gồm tất cả đều là vì chúng sanh, vì xã hội, quyết không chút nào vì chính mình. Thứ hai là tâm thanh tịnh, là tâm tốt. Chúng ta phải giữ tâm thanh tịnh. Thanh tịnh là chắc chắn không ô nhiễm. Cái gì là ô nhiễm? Tự tư tự lợi là ô nhiễm. Danh vọng lợi dưỡng là ô nhiễm. Tham sân si mạng là ô nhiễm. Phải làm đến chắc chắn không ô nhiễm. Tâm thanh tịnh. Tâm bình đẳng là tâm tốt. Tâm bình đẳng là chắc chắn không có cao thấp. Thích Ca Mâu Ni Phật năm xưa ở đời, đối với 16 vị quốc vương đương thời, xem Thế Tôn đối đãi với họ như thế nào. Cung kính, có lễ mạo. Thích Ca Mâu Ni Phật khất thực, gặp được người ăn xin, khất thực với người ăn xin, thái độ
của Thích Ca Mâu Ni Phật đối với người ăn xin, thái độ không khác gì như đối với quốc vương. Bình đẳng, lễ kính. Tuyệt đối không phải xem thấy người cao quý, địa vị cao thì xiểm nịnh tân bốc, xem thấy người bần cùng hạ tiện thì khinh khi họ. Không có. Phật đều là bình đẳng, đối đãi đối với tất cả chúng sanh chính pháp giới. Chúng ta phải học tập, bỏ mất đi cái tâm cao thấp này. Tâm cao thấp là ngạo mạn. Vì sao Phật có thể làm được? Tại vì sao chúng ta không làm được? Quan điểm không giống nhau. Phật xem tất cả chúng sanh, xem pháp tánh. Đây là nói hoàn toàn xem mặt tốt đẹp của người. Tất cả chúng sanh đều có Phật tánh. Phật xem từ chỗ này. Phật tánh là chí thiện, không có gì thiện hơn. Thiện tâm của Phật từ đây mà ra. Phàm phu chúng ta xem cái gì? Dính tướng. Tướng thì không tốt. Phàm phu chuyên xem khuyết điểm của người khác, chuyên nói việc xấu của người. Vậy chính mình là gì? Chính mình là tâm xấu, ác tâm. Việc này chúng ta không thể so được với Phật Bồ Tát. Nếu như chúng ta học tập với Phật Bồ Tát, cũng có thể giống như Phật Bồ Tát vậy, thấy pháp tánh của tất cả chúng sanh. Tâm của chúng ta liền bình đẳng. Chúng sanh tạo cực ác, trọng tội, đọa địa ngục, họ vẫn là có Phật tánh. Phật tánh của họ vẫn là chí thiện. Tại vì sao họ có thể tạo nghiệp? Tại vì sao có thể đọa lạc? Một niệm mê hoặc. Việc này có thể lượng thứ. Con người là người tốt, giống như uống rượu, uống sai rồi, nổi tủ phong, làm ra rất nhiều việc sai lầm. Sai rượu rồi, lượng thứ cho hắn đi. Hiện tại phán hình. Đối với sai rượu thì cũng phán nhẹ. Chúng ta phải hiểu rõ cái đạo lý này. Họ là mê hoặc điên đảo, rất là đáng thương. Trên Kinh Vô Lượng Thọ, Phật nói được rất hay. Tiên nhân bất thiện, bất thức đạo đức, vô hữu ngữ giả, thù vô quái giả. Họ làm sai sự việc, tạo tác ác nghiệp, không nên trách họ. Họ rất đáng thương, không có người dạy bảo họ. Chúng ta cũng phải có loại tâm từ bi của Phật Đà, đối đãi với tất cả chúng sanh. Cho dù hủy bán ta, nhục mạ chúng ta, hãm hại sinh mạng của chúng ta, cũng không hề gì. Họ rất đáng thương, họ ngu si. Họ bổn tánh vẫn là tốt. Hại sinh mạng của ta, vậy có quan hệ gì? Hại sinh mạng ta là bảo ta giảng sanh sớm một chút. Đối với ta mà nói là việc tốt, không phải là việc xấu. Tu học của chúng ta chắc chắn có thành tựu. Chính mình phải có cái công phu này, phải có phần nắm chắc. Điều kiện của giảng sanh chính là tín tâm kiên định đối với Tịnh Tông.
nguyện vọng kiên định. Ngẫu Ích Đại sư nói được rất hay. Có thể giảng sanh hay không, quyết định ở có tín nguyện hay không. Phẩm vị cao thấp, quyết định ở công phu sâu cạn. Có chân tính thiết nguyện. Các vị phải nên biết, chân tính thiết nguyện bạn có hay không? Tôi có. Tôi thật tin, tôi thiết nguyện một ngày từ sớm đến tối vẫn là việc xấu. Giả thôi, không phải là thật. Người chân tính thiết nguyện chắc chắn sẽ không làm một chút việc ác, sẽ không khởi một cái ác niệm nào. Họ là chân tính thiết nguyện. Thật tin tưởng A Di Đà Phật. A Di Đà Phật chí thiện. Thật lòng muốn giảng sanh. Ta thật muốn học tập A Di Đà Phật. Cái nguyện này mới là thật. Phát nguyện lại không chịu học, cái nguyện này là giả. Chân thật phát nguyện muốn giảng sanh. Trên Kinh Di Đà nói, mỗi câu mỗi chữ bạn đều tường tận, bạn đều làm được, đều thực tiễn ngay trong cuộc sống của chính mình. Con người này mới gọi là chân tính thiết nguyện. Nếu không mà nói, trên miệng nói chân tính thiết nguyện, sự thật toàn là giả. Bạn vẫn đang làm ác. Bạn vẫn là dùng tâm bất thiện đối với người, dùng hành vi bất thiện đối với người. Bạn sai rồi. Bạn không thể giảng sanh. Không thể giảng sanh. Họ cũng làm hoằng pháp lợi sanh, cũng làm sự nghiệp Phật giáo, làm được không ít. Không sai. Đời sau đi đến nơi nào? Đi đến cõi Atula. Đi hưởng cái phước này rất oan uổng. Cõi Atula tuy là có được chút phước báo lớn, phước hết rồi, phần nhiều đều là đọa A Tỳ địa ngục. Vì sao vậy? Tâm sân hận đố kỵ của họ quá nặng. Phước báo lớn, họ tạo ra ác nghiệp cực trọng. Phước báo nhỏ, bạn sân hận đố kỵ, bạn hại không được mấy người. Người phước báo lớn thì thật đáng sợ. Giống như Hitler đại chiến lần thứ hai thì đáng sợ. Đó chính là Atula. Phước báo lớn, tâm sân hận cực trọng. Ông ấy ngay trong một đời giết bao nhiêu người, hại bao nhiêu người, đọa A Tỳ địa ngục. Quả báo của Tu La. Tại vì sao muốn chọn con đường đi này? Như vậy chúng ta mới biết được giữ tâm tốt quan trọng. Tâm chánh giác, tâm từ bi. Tâm chánh giác không mê, giác mà không mê. Tâm từ bi, đây là căn bản. Phía trước 4 cái: chân thành, thanh tịnh, bình đẳng. Chánh giác thực tiễn ở từ bi. Trong từ bi mới biểu hiện ra. Từ bi là yêu thương vô điều kiện, ái hộ tất cả chúng sanh. Chúng sanh này tâm thiện, yêu thương họ. Làm ác vẫn là yêu thương họ. Không thể nói họ làm thiện ta yêu thương họ, họ làm ác ta không yêu thương họ. Tâm của bạn không bình đẳng rồi, tâm của bạn không thanh tịnh rồi. Bạn 4 điều phía trước đều không có. Cho nên chư Phật Như Lai đại từ đại bi, không có phân biệt, không có đẳng cấp. Đây là chúng ta phải học. Giữ tâm tốt, phải giữ lấy 5 loại tâm này.
nói lời hay. Trong kinh Phật nói với chúng ta, không vọng ngữ là lời nói hay, không hai chiều là lời nói hay. Hai chiều là khiêu khích vạy quấy. Không ác khẩu, không nên mắng người, không nên nhục mạ người. Đây là lời hay. Không thêu dệt. Thêu dệt là nói lời ngon ngọt, lừa gạt người. Chúng ta phải tuân thủ. Làm việc tốt. Cái gì là việc tốt? Trên kinh dạy chúng ta, bố thí là việc tốt, trì giới là việc tốt, nhẫn nhục là việc tốt, mãi đến bát nhã, 6 ba la mật là việc tốt. Phật dạy chúng ta cùng ở chung với tất cả chúng sanh. Khi tiếp xúc tứ nhiếp pháp là việc tốt. Bố thí, ái ngữ, lợi hành, đồng sự. Trong Pháp Đại Thừa thường nói tứ nhiếp lục độ. Chúng ta ngày ngày phải làm cái việc tốt này. Làm người tốt. Học vi nhân sư, hành vi thế phạm. Đây là người tốt. Mỗi giờ, mỗi phút phải nghĩ đến. Khởi tâm động niệm của chúng ta, lời nói việc làm đều có thể làm tấm gương tốt cho đại chúng xã hội. Nếu như không thể làm tấm gương tốt cho mọi người, vậy thì không nên làm. Không nên khởi tâm động niệm, không nên lời nói tạo tác. Đây là chúng ta nói 4 tốt. Đây là thiện căn mới có thể xuất sanh chúng thiện căn. Ở trong nhà Phật thông thường nói thiện căn của thế Pháp: vô tham, vô sân, vô si. 3 thiện căn. Thế gian tất cả thiện Pháp đều là từ trong 3 cái gốc này sanh ra. Thiện căn trong Pháp xuất thế chỉ có một điều: dõng mãnh tinh tấn. Ở trong thời đại hiện tiền này, các vị đều biết tai nạn rất nhiều. Quá nhiều rồi. Mọi người muốn học Phật cần phải đoạn ác tu thiện, cần phải chuyển mê thành ngộ. Nhất định phải làm người tốt. Người tốt bắt đầu làm từ đâu? Tôi đã nói rất nhiều. Làm từ vợ chồng. Phải nên biết cái địa cầu này, cái xã hội này giống như thân thể của chúng ta. Gia đình thì giống như một tế bào trên thân chúng ta. Vợ chồng bất hòa thì cái tế bào này hỏng rồi. Nếu như cái tế bào trên thân này bị hư hoại nhiều, con người này không thể sống được. Chính là trong rất nhiều tôn giáo nói thế giới ngày tàn. Nguy cơ của thế giới liền hiện tiền, ngày tàn liền xuất hiện rồi. Mỗi một gia đình, vợ chồng đều hòa thuận, cái tế bào này kiện toàn, thế giới sẽ không có ngày tàn. Cho nên bạn phải nên biết, vợ chồng hảo hợp
quan hệ thật to lớn như vậy. Không chỉ là truyền tông tiếp đời trong của nhà bạn, bạn liên quan đến an định xã hội, thế giới hòa bình. Cho nên vợ chồng là kết hợp của đạo nghĩa, không phải cảm tình. Nhất định phải hiểu được cái đạo lý này. Hiểu được cái đạo lý này, bạn giác ngộ rồi, phá mê khai ngộ. Vợ chồng tại vì sao không hòa? Tỷ suất ly hôn vì sao mà nhiều như vậy? Bạn chỉ xem tỷ suất ly hôn của xã hội nhiều, cái quốc gia đó sắp phải suy vong. Cũng giống như xem một người, tế bào trên thân của người này, rất nhiều tế bào đều hỏng rồi, con người này sắp phải chết rồi. Trong cái xã hội này, tỷ suất ly hôn vượt qua 50%, nguy cơ không nghi. Người xưa chúng ta nói, nhà không ra nhà, nước không ra nước. Đây không phải là chuyện đùa, không phải là chuyện hài kịch. Do đây có thể biết, vợ chồng xem thường việc ly hôn, hai người đều sẽ đọa địa ngục. Phán đoán của tôi. Bạn muốn hỏi tại vì sao? Họ nguy hại xã hội, nguy hại hòa bình thế giới. Cái tội này nặng cỡ nào? Đây là thật, không phải là giả. Nếu như muốn ly hôn, không bằng không kết hôn. Bạn trước khi kết hôn, tôi thường nói, hai bên đều xem thấy chỗ tốt của đối phương, cảm thấy rất đáng yêu. Sau khi vừa kết hôn xong, đôi bên đều xem thấy khuyết điểm của nhau. Phiền phức lớn rồi. Chính là ở khoảng một điểm này. Cho nên Phật Bồ Tát dạy chúng ta vĩnh viễn ngày đêm thường niệm thiện pháp, tư duy thiện pháp, quán sát thiện pháp. Nếu bạn có thể ghi nhớ câu này, vợ chồng các vị hảo hợp bách niên giai lão. Vì sao vậy? Chỉ xem chỗ tốt của đối phương, không xem khuyết điểm của đối phương, thì hết việc rồi. Chính ngay ở khoảng một điểm này, một điểm này giác ngộ, vĩnh viễn hảo hợp vậy lâu. Nói nhường nhìn lẫn nhau, việc đó nhiều rồi thì làm gì có việc xảy ra. Họ chính là một cái ý niệm này không chuyển đổi lại, gọi là mê hoặc điên đảo. Trên kinh Phật nói mê, mê ở chỗ nào vậy? Điên đảo ở chỗ nào vậy? Bạn phải biết điên đảo ở chỗ nào, mê ở chỗ nào. Vợ chồng là quan hệ rất mật thiết, mở rộng đến gia đình. Tại vì sao? Ở trong nhà này rõ ràng nhất, mẹ chồng nàng dâu bất hòa, chị em dâu bất hòa. Nguyên nhân này do đâu? Nguyên nhân này do đâu? Đây là một đạo lý chuyên xem khuyết điểm của người khác, không xem ưu điểm của người khác. Cho nên họ mới bất hòa. Mở rộng ra đến bạn bè người thân của bạn, đồng học đồng sự của bạn. Nếu như đều có thể tuân thủ giáo huấn của Phật, bạn nghĩ xem cái thế giới này mỹ hảo cỡ nào. Không phải làm không được, Hứa Triết làm được rồi. Bạn thấy Hứa Triết ở nơi đây nói với chúng ta, ngay trong đời của bà 100 tuổi rồi, không hề ghét bỏ bất cứ người nào. Bà thấy người đều là người tốt, đều là việc tốt. Hôm đó cư sĩ Lý Mộc Nguyên hỏi bà, nếu như bà xem thấy có người ác, có việc không tốt, thì bà có cách nhìn như thế nào? Bà nói, tôi thấy người ác việc xấu cũng giống như đi ở trên đường vậy, xem thấy người đi qua đi lại vậy, không nhớ một người nào, không hề để ở trong lòng. Cái thí dụ này hay. Mỗi ngày các vị đi lại ở trên đường, người đi qua đi lại trên đường, bạn có nhớ ai không? Họ ở bên cạnh nói chuyện, bạn cũng nghe không được. Bạn ghi nhớ được câu nói nào? Một câu cũng không ghi nhớ. Cái thí dụ này hay, vô cùng hay.
chính là ác tâm, ác ngôn, ác hạnh của mọi người, thảy đều không nên để ở trong tâm. Không hề có việc gì. Tâm của bạn thật thanh tịnh, tâm của bạn thật lương thiện. Tâm thanh tịnh, tâm lương thiện là bổn tánh của bạn, là Phật tâm, thì bạn làm sao mà không thành Phật được? Tại vì sao chính mình muốn làm hại chính mình? Đem cái tốt sở trường của người ta quên hết sạch trơn, chuyên môn ghi nhớ chỗ xấu của người, chuyên môn xem thấy ác niệm ác hành của người khác, biến thành chính mình cả thân tội ác, nuôi thành ác tâm của chính mình. Then chốt đều ở ngay khoảng một niệm này. Ngày nay chúng ta hiểu rõ rồi, chân thật hiểu rõ rồi, triệt để hiểu rõ rồi. Mức độ thấp nhất phải đi theo bước đi của cư sĩ Hứa Triết. Không muốn giảng sanh thế giới cực lạc, vừa rồi mới nói đời sau cũng làm vua trời, được đại phước báo. Không nên làm hại chính mình, không nên đem chính mình đưa vào trong ba đường ác. Đó là người chân thật ngu si của thế gian. Cho nên chúng ta học bốn tốt. Phải học lục độ tứ nhiếp. Cái này chân thật có thể xuất sanh chúng thiện căn, thành tựu Bồ Đề quả. Câu nói này cần phải đem hết thảy thiện căn thiện hành của chúng ta hồi hướng cầu sanh tịnh độ, liền có thể thành tựu quả Bồ Đề. Quả Bồ Đề này là gì? Là vô thượng Bồ Đề chủng. Phật quả cứu cánh viên mãn, một đời thành tựu. Đây là một pháp môn đặc biệt, chúng ta nhất định nhờ vào A Di Đà Phật. Chúng ta chính mình như vậy mà tu, chính mình là được A Di Đà Phật oai thần bổn nguyện gia trì. Ngay trong đời này thành vô thượng đạo. Chúng ta có nghĩa vụ, chúng ta có sứ mạng giúp đỡ tất cả đại chúng. Hy vọng họ cũng ở ngay trong đời này xuất sanh chúng thiện căn, thành tựu Bồ Đề quả. Đây là nghĩa vụ của chúng ta, là bổn phận của chúng ta. Thậm chí họ nghe hay không nghe, có chịu làm theo hay không là việc của họ, không phải là việc của chúng ta. Chúng ta cần phải chân thành, thành khẩn giới thiệu cho họ. Phần lễ vật này tặng cho họ, họ tiếp nhận hay không, chính mình làm thế nào thọ dụng là việc của họ. Tâm của chúng ta đã dốc hết rồi. Đây mới gọi là chân thật học Phật. Chân thật là đem nghĩa lý trong bộ kinh này thực tiễn trong cuộc sống của chúng ta. Không chỉ Di Đà là đại thí chủ, phổ tế các cùng khổ chúng ta cũng học được. Trước tiên cảm tạ A Di Đà Phật cứu tế cùng khổ của chúng ta. Hiện tại chúng ta thoát ly bần cùng,
dần dần trở nên giàu có lên. Giàu có lên phải giúp người bần cùng khác, không nên quên đi người bần cùng khác. Chỉ lo chính mình hưởng phước. Cái hưởng phước đó không dài lâu. Vĩnh viễn chăm sóc người bần cùng, giúp đỡ người bần cùng, cái phước báo này là vĩnh hằng, vĩnh viễn hưởng thụ không hết. Tốt rồi, hôm nay thời gian đã hết, chúng ta chỉ học đến đây thôi. A Di Đà Phật. Cẩn dịch Vọng Tây Cư Sĩ. Địa chỉ email vọng tây cư sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Chân thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sinh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ân nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.